Điều kỳ lạ là khi liên minh này tách ra thì những vùng đất cũ của Na Uy như Greenland và Iceland lại không trở về với Na Uy mà họ lại để lại cho Đan Mạch. Và nước Mỹ thì cũng có một cái lịch sử đàn áp khá khủng khiếp đối với những thổ dân lục địa Bắc Mỹ. Và câu chuyện về Greenland không bắt đầu bằng chiến tranh mà nó bắt đầu bằng một vụ giết người. Xin chào mọi người, vì sao một hòn đảo khổng lồ như Greenland với diện tích hơn 2 triệu km vuông lại thuộc về một đất nước nhỏ bé như Đan Mạch với diện tích vỏn vẹn chỉ 43.000 km vuông, tức là nhỏ hơn Việt Nam 6-7 lần, mà lại nằm xa xôi ở lục địa châu Âu, trong khi Greenland lại nằm sát với Canada và Bắc Mỹ. Để hiểu được cái điều này, chúng ta sẽ quay ngược thời gian lại khoảng 1.000 năm về trước, vào cái thời đại Viking. Và câu chuyện về Greenland không bắt đầu bằng chiến tranh mà nó bắt đầu bằng một vụ giết người. Vào cuối thế kỷ 10 tại Iceland có một người Viking tên là Eric the Red. Cái ông này thì ông rất là nóng tính, mà lúc này ông cũng chưa phải là nhà thám hiểm gì hết. Nhiều lần ông là hay gây gổ đánh lộn với hàng xóm. Thì trong một cuộc tranh chấp đất đai, Eric đã giết chết 2 người hàng xóm của mình. Thì cái luật pháp Viking thời đó, khi mà phạm tội giết người, họ sẽ trục xuất ra khỏi đất nước và trục xuất ra khỏi xã hội loài người. Sau đó khi mà bị xã hội ruồng bỏ và trục xuất, ông Eric này ông mới lên thuyền và đi về phía Tây, băng qua cái đại dương lạnh giá. Sau nhiều ngày, nhiều tháng lênh đênh trên thuyền thì ông mới phát hiện ra một cái vùng đất băng giá, tuyết trắng xóa, và đó chính là Greenland. Nhưng mà lúc này thì chưa có tên Greenland ha. Bởi vì nếu gọi là vùng đất này là vùng đất băng giá ít sự sống thì chắc là không ai đi với ông. Cho nên là ông đặt cho cái tên đẹp đẽ là Greenland, vùng đất xanh, để lôi kéo mọi người qua sinh sống. Và sau này khi hết thời gian lưu đày thì ông này ông quay trở lại Iceland và ông kể với mọi người về cái vùng đất xinh đẹp Greenland, và thế là mọi người tin theo ông và kéo hàng đoàn người Viking theo ông qua Greenland sinh sống. Sau hàng trăm năm sinh sống tại cái vùng đất mới là Greenland thì đến năm 1261, cái cộng đồng người Viking đã chính thức tuyên thệ trung thành với vua Na Uy, chứ không phải Đan Mạch nha. Từ đây Greenland trở thành lãnh thổ của vương quốc Na Uy. Trong nhiều thế kỷ sau đó, dù là xa xôi nhưng Greenland vẫn là một phần của thế giới Bắc Âu Viking. Nhưng thật ra trước khi người Viking đến đây thì nơi đây đã có một cái cộng đồng người bản địa sống ở đó từ hàng ngàn năm trước. Đó chính là người Inuit, chủ nhân thực sự của Greenland từ thời cổ đại. Theo các tư liệu lịch sử thì trước khi cái ông Viking Eric này đặt chân đến Greenland thì cộng đồng người Inuit đã tồn tại ở đây từ hơn 4.500 năm trước. Tổ tiên của họ di cư từ vùng Siberia nay thuộc Nga và vượt qua eo biển Bering, khi đó đang còn đóng băng chứ chưa tách ra như bây giờ. Rồi lần lượt men theo Alaska và Canada, cuối cùng đến hòn đảo băng giá tên là Greenland bây giờ. Khi đó họ đến Greenland không phải để chinh phục như những người sau này mà là để sinh tồn. Họ tạo ra những ngôi nhà iglo bằng băng và phát minh ra thuyền kayak. Thuyền kayak thì đến hiện nay chúng ta vẫn đang sử dụng và chèo rất nhiều ở những danh lam thắng cảnh ở Việt Nam. Đặc biệt ở Hạ Long, chèo thuyền kayak rất nhiều. Họ săn hải cẩu và cá voi để tồn tại giữa nơi băng giá như Bắc Cực. Tức là Greenland không phải là vùng đất hoang khi mà người Viking đến, mà đó là quê hương của một cộng đồng băng tuyết trước đó hàng ngàn năm rồi. Từ năm 1397 đến năm 1523 thì 3 vương quốc Bắc Âu là Na Uy, Thụy Điển và Đan Mạch lại liên minh dưới một vị vua chung là nữ hoàng Margaret I. Thì khi đó cái đảo quốc Greenland lại thuộc về cái liên minh này, tức là thuộc về cả 3 nước Đan Mạch, Na Uy và Thụy Điển. Từ năm 1537 đến năm 1814 thì Thụy Điển rút ra khỏi liên minh Kama. Lúc này chỉ còn lại Đan Mạch và Na Uy tiếp tục sở hữu Greenland và quần đảo Faroe cho đến năm 1814. Sau này vào những năm 1800 thì liên minh Na Uy và Đan Mạch đã mắc sai lầm khi về phe với Napoleon để chống lại các nước châu Âu khác như Anh và Thụy Điển, dẫn đến kết cục là thất bại của Napoleon đã dẫn đến hiệp ước Kiel, chia tách Na Uy và Đan Mạch. Kết quả là Na Uy trở thành một quốc gia riêng biệt nhưng có chung nhà vua với Thụy Điển cho đến khi hoàn toàn độc lập vào năm 1905. Điều kỳ lạ là khi liên minh này tách ra thì những vùng đất cũ của Na Uy như Greenland và Iceland lại không trở về với Na Uy mà họ lại để lại cho Đan Mạch. Kể từ khi đó thì chỉ bằng một dòng chữ lạnh lùng trên giấy, Đan Mạch đã sở hữu Greenland và quần đảo Faroe cũng như là đảo Iceland. Từ đây dẫn đến một bi kịch thuộc địa trong thế kỷ 20 khi mà Greenland bị Đan Mạch cai trị như một vùng đất thuộc địa ngoại vi. Các trẻ em Inuit bị đưa sang Đan Mạch để học văn minh.
và nhiều em đã mất luôn tiếng mẹ đẻ cũng như bản sắc văn hóa của người Inuit và văn hóa Bắc Cực bị coi là lạc hậu. Mãi đến năm 1979 thì Greenland mới có quyền tự trị và đến năm 2009 mới có quyền tự quản rộng rãi hơn. Hiện nay thì Greenland có thể xem là một lãnh thổ tự trị xa xôi của Đan Mạch, có nghị viện riêng, chính phủ riêng, quản lý phần lớn các vấn đề nội bộ, nhưng chính quốc Đan Mạch vẫn giữ quyền quyết định đối với ngoại giao, quốc phòng và an ninh. Greenland vẫn có quyền tự quản từ năm 2009, nhưng các quyết định về độc lập phải được người dân bỏ phiếu thông qua và nhiều đảng phái ở đây đều ủng hộ việc độc lập trong tương lai. Về kinh tế thì mặc dù Greenland có diện tích khổng lồ, mênh mông, nhưng cái nền kinh tế của họ thì cực kỳ nhỏ, rất là nhỏ, khi mà trên hòn đảo chỉ có khoảng 56.000 dân và gần như là không có nền công nghiệp đúng nghĩa. Kinh tế của họ thì chủ yếu tập trung vào các ngành đánh cá và hải sản cũng như là trợ cấp từ Đan Mạch. Mỗi năm thì Đan Mạch vẫn đang trợ cấp cho Greenland khoảng 4 tỷ kroner, tức là khoảng hơn 600 triệu đô la. Nó rơi vào khoảng hơn 16.000 tỷ Việt Nam. Và nó chiếm hơn một nửa ngân sách của Greenland. Nếu như không có khoản tiền này thì Greenland nó không thể duy trì được các dịch vụ như trường học, bệnh viện hay là hệ thống hành chính. Về hạ tầng thì họ cũng không có hạ tầng để phát triển nhanh, bởi vì ở đây là quanh năm nó bao phủ băng tuyết, không có đường bộ liên thành phố, hàng hóa đi lại bằng máy bay hoặc tàu biển là chủ yếu. Mỗi cái dự án xây dựng đều rất là đắt đỏ, thậm chí đắt gấp nhiều lần trên đất liền, bởi vì là băng tuyết phủ khắp nơi. Nhưng về khoáng sản, tức là những cái dự trữ hoặc là những cái họ thăm dò trong tương lai, thì dưới lớp băng Greenland có thể là có uranium, có đất hiếm, có niken, coban, lithium, nhưng khai thác thì vẫn cần cái vốn khổng lồ và công nghệ cao và rủi ro về môi trường. Nhưng ở Greenland thì họ lại không có những cái điều kiện đó. Tiếp theo là phần người Greenland có thực sự muốn ở lại với Đan Mạch hay không, và họ có muốn là người Đan Mạch hay không. Thì phải nói là Đan Mạch là một cái đất nước cực kỳ văn minh, dân chủ và rất là phát triển, có thể nói là một trong những nước phát triển về con người cũng như về xã hội hàng đầu thế giới, cùng với Na Uy và Thụy Điển. Nói chung các nước Bắc Âu là tuyệt vời. Thì Greenland thật ra hiện nay họ cũng có một cái nền tự trị rất là cao. Qua rất nhiều các cuộc thăm dò ý kiến thì người Greenland họ không ghét Đan Mạch, nhưng họ cũng không xem mình là người Đan Mạch, mà họ muốn là chính họ là người Inuit bản địa và họ muốn tự quản lý Greenland theo ý muốn của mình. Cái mối quan hệ giữa Greenland và Đan Mạch giống như là một cái người con đã trưởng thành rồi. Mặc dù là vẫn đang cần chu cấp một phần, nhưng trong lòng cái đứa con nó muốn có một cuộc đời riêng của mình. Cũng có rất là nhiều gia đình người Inuit từng trải qua cái giai đoạn mà bị đồng hóa, bị cấm nói tiếng mẹ đẻ, cấm nói tiếng Inuit, và con cái bị đưa qua Đan Mạch để cải tạo văn minh. Khi mà trở về quê hương thì họ cũng không còn biết đâu là cái văn hóa của mình chính gốc nữa. Thì những cái ký ức đó mặc dù không có được ghi trong sách giáo khoa của Đan Mạch, nhưng nó vẫn tồn tại trong ký ức của người Greenland. Ngày nay khi mà Đan Mạch vẫn đang trợ cấp hơn một nửa ngân sách và đầu tư cho giáo dục, y tế cũng như là bảo vệ Greenland trên trường quốc tế, thì người Greenland không có xem Đan Mạch như là một kẻ thù cần tránh xa, nhưng họ vẫn không xem mình là người Đan Mạch. Các cuộc khảo sát gần đây cho thấy thì đa số người Greenland muốn độc lập trong tương lai, nhưng họ cũng hiểu rằng để độc lập về kinh tế thì rất là khó, cho nên là cũng phải từ từ, nếu không là nền kinh tế của họ sụp đổ đó. Cuối cùng chúng ta sẽ tìm hiểu lý do vì sao mà nước Mỹ muốn giành lấy Greenland từ tay Đan Mạch. Thì khi mà nhìn vào cái bản đồ thế giới, chúng ta có thể thấy con đường ngắn nhất để Nga có thể đánh Mỹ đó chính là phóng tên lửa ngang qua bầu trời của Greenland. Chính vì thế mà vào năm 1951, Mỹ đã xây dựng căn cứ không quân Thule tại Tây Bắc Greenland. Đây chính là một trong những trạm radar cảnh báo sớm tên lửa hạt nhân quan trọng nhất của thế giới. Nếu như mất Greenland thì Mỹ có thể coi như là mù hoàn toàn ở Bắc Cực. Về lý do thứ hai đó là toàn bộ những cái trữ lượng khoáng sản nằm dưới Greenland. Suốt hàng nghìn năm, Greenland chỉ có băng và đá. Nhưng mà hiện nay thì cái biến đổi khí hậu cũng làm cho băng tan và đang lộ ra những cái thứ nằm sâu ở bên dưới như đất hiếm, uranium, niken, coban, những kim loại quyết định ngành công nghiệp thế kỷ 21. Trong khi đó thì Trung Quốc hiện nay họ đang kiểm soát hầu như là cái chuỗi cung ứng đất hiếm toàn cầu, cho nên với Mỹ đây là một cái rủi ro chiến lược khổng lồ. Greenland là một trong số ít nơi trên thế giới có thể giúp Mỹ thoát khỏi sự phụ thuộc này. Thứ ba là khi băng tan, ở Greenland cũng mở ra các tuyến hàng hải Bắc Cực rút ngắn tới 40% quãng đường từ châu Á sang châu Âu. Ai kiểm soát được các cửa ngõ Bắc Cực
sẽ kiểm soát mạch máu thương mại mới của hành tinh, và Greenland nằm đúng ở vị trí trung tâm của tất cả các tuyến đường đó. Vì sao ông Trump từng đề nghị mua Greenland? Năm 2019, ông Trump đã công khai nói đến chuyện mua Greenland. Lúc đó thì mọi người trên thế giới chỉ cười, tưởng ông nói đùa. Nhưng cái giới quân sự Mỹ thì họ không có đùa và không cười, bởi vì họ hiểu rằng đây không phải là ý tưởng bốc đồng mà là kết luận của nhiều thập kỷ phân tích chiến lược của người Mỹ. Nếu Mỹ để mất Greenland và trôi vào quỹ đạo ảnh hưởng của Nga và Trung Quốc, thì thế kỷ 21 sẽ không còn là thế kỷ của nước Mỹ nữa. Cho nên Mỹ không cần Greenland vì lòng tham, mà họ cần để bảo vệ vị thế siêu cường, an ninh hạt nhân, chuỗi cung ứng khoáng sản và tương lai thương mại toàn cầu. Với Mỹ thì Greenland không phải là một hòn đảo, mà nó là chiếc chìa khóa giữ cửa cho cả lục địa Bắc Mỹ. Nhưng theo mình thì nước Mỹ rất khó để mua Greenland, vì thực chất Đan Mạch không có quyền bán hay không bán. Mà Greenland hiện nay đã là một lãnh thổ tự trị, và họ có quốc hội riêng, có thủ tướng riêng và luật cho phép trưng cầu dân ý độc lập. Cho nên nếu như mà cái người dân của Greenland không đồng ý thì mọi thỏa thuận đối với Đan Mạch đều vô nghĩa. Từ đó thì có thể thấy Mỹ không thể mua Greenland như mua Alaska năm 1867 từ Nga. Cái thứ hai cũng rất khó trong Mỹ, đó là người Greenland không tin Mỹ. Trong mắt người Inuit hiện nay thì có thể nói là Đan Mạch là một cái mẫu quốc khá tốt. Họ trợ cấp về y tế, giáo dục, cho phép giữ lại ngôn ngữ bản địa, và họ ủng hộ quyền tự trị cũng như là quyền độc lập trong tương lai. Trong khi trong mắt người Inuit thì nước Mỹ có vẻ đến với hòn đảo chỉ vì những cái khoáng sản tiềm năng trong tương lai mà Mỹ có thể khai thác, cũng như là vị trí chiến lược của hòn đảo này, chứ không quan tâm nhiều đến người bản địa. Và nước Mỹ thì cũng có một cái lịch sử đàn áp khá khủng khiếp đối với những thổ dân lục địa Bắc Mỹ. Cuối cùng thì điều gì sẽ xảy ra nếu như Washington dùng quân sự, vũ lực để chiếm lấy đảo Greenland? Đầu tiên, NATO sẽ tan vỡ là chắc chắn, vì NATO có điều 5 phòng thủ tập thể. Nếu như Mỹ dùng vũ lực để chiếm Greenland, tức là đã đánh một thành viên NATO khác, thì các nước châu Âu khác có nghĩa vụ phải bảo vệ Đan Mạch. Tức là những nước như Anh, Pháp, Đức, Ý, Tây Ban Nha phải cùng hội quân để đánh Mỹ ở Greenland. Mà Mỹ có thể nói là một trong những đầu não của NATO. Khi đó có thể nói là NATO đã tan vỡ trên thực tế, chứ không phải là trên giấy tờ nữa. Thứ hai là Mỹ có thể sa lầy ở Greenland khi mà cái thời tiết ở đây rất là khắc nghiệt, và họ sẽ phải tốn một chi phí khổng lồ để duy trì cũng như là chiếm đóng ở nơi đây. Tiếp theo là Nga và Trung Quốc chắc chắn sẽ nhập cuộc chống lại Mỹ nơi đây, khi mà cả thế giới có thể xem Mỹ là một đế quốc xâm lược, và Greenland có thể trở thành điểm nóng chiến tranh lạnh mới. Thứ tư, Mỹ sẽ tự hủy hoại hình ảnh người bảo vệ dân chủ của thế giới. Trong một đêm, Mỹ sẽ mất vai trò đạo đức toàn cầu. Mọi chỉ trích đối với Nga, Trung Quốc trước đây đều mất giá trị. Hệ thống đồng minh sẽ tan rã. Đây không còn là vấn đề của Greenland hay Mỹ, mà là sự sụp đổ của trật tự thế giới do Mỹ dẫn dắt sau Thế chiến thứ hai. Cái giá mà Mỹ sẽ phải trả trong lĩnh vực chính trị là mất vai trò lãnh đạo phương Tây. Về quân sự là sa lầy ở Bắc Cực với chi phí khổng lồ, cũng như chống lại các đồng minh phương Tây cùng với Nga và Trung Quốc. Về kinh tế thì các tập đoàn lớn của Mỹ có thể sẽ bị trừng phạt từ châu Âu. Về ngoại giao thì chắc chắn nước Mỹ sẽ bị cô lập trên toàn cầu. Cho nên nếu Mỹ chiếm Greenland bằng vũ lực thì cái họ mất chắc chắn sẽ lớn hơn nhiều so với thứ họ giành được. Greenland khi đó không còn là tài sản chiến lược, mà là ngòi nổ cho một trật tự thế giới mới hỗn loạn hơn bao giờ hết. Tuy nhiên trong lịch sử thì không thiếu những cái tiền lệ về chiếm đất bằng vũ lực. Cho nên hiện nay chúng ta cũng chỉ có thể nói như vậy thôi. Còn trên thực tế như thế nào thì chúng mình sẽ phải chờ đón xem trong tương lai, xem Tổng thống Donald Trump của nước Mỹ sẽ xử lý như thế nào nhé. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.